Exactly. Và em thấy cái câu hỏi này nó cũng là cái chủ đề này nó cũng mang tính triết học nữa. Bởi vì câu hỏi tại sao nó mang tính rất là triết học, và nó làm cho em nhớ tới một cái cuốn sách cổ người Do Thái viết vào khoảng thế kỷ thứ 6 trước công nguyên. Nó tên, cái sách này tên là Job. Job là tên của nhân vật chính của cuốn sách này. Thì trong cuốn sách này nó ghi lại câu chuyện của một ông tên là Job. Ông ấy cực kỳ giàu, ông có tất cả mọi thứ, và ông được mô tả là một người rất là công chính, một người đàng hoàng, không phải là ông không hề phạm lỗi, nhưng mà là một người không phải là một người xấu và phạm lỗi thì sửa lỗi các thứ như vậy. Thì một ngày nọ ông mất hết mọi thứ, quân ngoại xâm tới tấn công, lấy hết tài sản của ông, rồi con cái của ông bị thiên tai làm cho chết, vợ thì bỏ, rồi ông bị một cái bệnh ngoài da mà làm cho ông trở nên ghẻ lở và gớm ghiếc. Thì Job hỏi một cái câu hỏi rất là thường thấy là tại sao? Tại sao? Và Job hỏi ông trời, Job hỏi ông trời là tại sao? Và Job đòi hỏi là ông trời phải tới tận mặt để trả lời cho Job, phải tường trình cho Job là tại sao một người như ông không có lỗi nào nặng hết, sống đàng hoàng kỷ luật, mà lại chuyện này lại xảy ra cho ông. Thì cái điều thú vị là ông trời không có trả lời câu hỏi tại sao cho Job. Ông trời xuất hiện và ông trời đưa Job đi một chuyến du ngoạn toàn vũ trụ để thấy được cái sự tinh vi và phức tạp của vũ trụ. Rồi Job, ông trời hỏi Job là ngươi có thể hiểu được hết những cái thứ này không? Ngươi có khả năng vận hành hết những thứ này không? Bởi vì có những thứ quá tinh vi mà đầu óc của Job, đầu óc của chúng ta không thể nào hiểu nổi. Và đó là câu trả lời của ông trời. Cho đến cuối cùng cũng không biết tại sao, không hiểu tại sao, nhưng mà biết là sao. Cái gì, chuyện gì đang xảy ra, phải không ạ? Dạ. Nhưng mà nhờ vậy mà Job có sự khiêm nhường và bình an. Thì ý là cái câu chuyện này thì mặc dù quý vị có tin là có ông trời hay không, thì cái bài học ở câu chuyện này là có những thứ xảy ra trong cuộc sống này mà mình không hiểu được. Có những chuyện xấu nó xảy ra cho người tốt mà cả đời có đi tìm câu trả lời cũng không biết được, tại có nhiều cái biến số phức tạp trên toàn cả vũ trụ này mà nó hợp lại để nó tạo thành cái hoàn cảnh của bạn. Nên cái sự bình an nó chỉ tới khi mà mình chấp nhận là cuộc sống đôi khi không hiểu được, cuộc sống đôi khi là một ẩn số, có những cái ngoài tầm hiểu biết của chúng ta. Exactly. Và nếu ta không chấp nhận thực tế này thì ta sẽ trở nên một con người cay đắng. Thì quý vị cứ thử nghĩ đi, cứ tiếp tục hỏi câu hỏi tại sao, thì mình sẽ trả lời là tại tôi tệ, tại người khác tệ, tại cuộc sống bất công, thì mình sẽ cay đắng. Một người trở nên cay đắng và không ai thích chơi với cái người này hết, tại lúc nào cũng rất là giận dữ, lúc nào cũng rất là cay đắng. Và cái việc duy nhất mà mình có thể làm là tập trung vào những điều mình có thể kiểm soát được, đặt những câu hỏi mà mình có thể hỏi được. Ví dụ như là chuyện gì đang xảy ra, tôi muốn đi tới đâu và làm sao để tôi đi tới đó. Những cái câu hỏi đó, những cái điều đó là mình có thể kiểm soát được, và mình có thể hành động, mình bước tới phía trước chứ không có bị kẹt lại trong cái chỗ mà